Đàm Tùng Vận đã run rẩy vì lạnh trên phim trường. Tiêu Dao chính thức khởi chiếu vào ngày 27 tháng 12. Chiếc váy hoa đào của cô ấy ẩn chứa 7 lớp bí ẩn, còn phụ kiện nặng 3 cân của Hầu Minh Hạo khiến anh ấy phải cúi gập người. Lần này Tiêu Dao thực sự đã dốc hết sức mình, nghe nói cô ấy đã chấp nhận giảm 2/3 cát xê cho vai phản diện trong Vô Tư, chỉ để tự mình viết lại kịch bản, biến nhân vật phản diện một chiều Huyền Cơ thành một nhân vật phức tạp, bề ngoài chữa bệnh nhưng bí mật đầu độc người khác. Ngày đầu tiên trên phim trường, cô ấy đã chỉ vào kịch bản và nói với đạo diễn, nhân vật này không ổn, cần phải thay đổi lớn. Sau đó, cô ấy đã nhốt biên kịch trong một căn phòng nhỏ suốt 3 ngày. Khi họ bước ra, Huyền Cơ đã trở thành một nhân vật bi kịch gợi lên cả sự căm ghét và thương hại. Đàm Tùng Vận cũng đã làm việc vô cùng chăm chỉ trên phim trường. Trong một cảnh cô ấy chơi sáo, đạo diễn đề nghị sử dụng động tác giả và lồng tiếng sau, nhưng cô ấy nhất quyết học với một người thầy 3 tháng trước đó, khiến các ngón tay chai sạn, tất cả chỉ vì vài giây chân thực trên màn ảnh. Trong quá trình quay cảnh tuyết ở nhiệt độ âm 10 độ C, cô ấy dán túi giữ nhiệt khắp chiếc váy mỏng manh của mình, nhưng nụ cười vẫn ngọt ngào như mùa hè. Khoảnh khắc đạo diễn hô cắt, cô ấy lập tức run lên vì lạnh. Để thể hiện vai ma vương Hồng Diêm một cách thuyết phục, Hậu Minh Hao đầu tiên tăng 10 cân cơ bắp để tạo vẻ ngoài uy nghiêm, sau đó giảm mạnh 15 cân để nhấn mạnh sự yếu đuối sau khi bị phong ấn 100 năm. Vẻ ngoài tóc bạc của anh trải qua 7 hoặc 8 lần thử trang điểm, mỗi lần cần hơn 10 giờ đeo kính áp tròng đặc biệt, chịu đựng đôi mắt đỏ ngầu để tìm ra vẻ uy nghi lười biếng. Khoảnh khắc hài hước nhất là khi anh và Đàm Tùng Vận quay cảnh thổi bột mì vào nhau, họ phải quay đi quay lại nhiều lần, mặt mũi phủ đầy phấn trắng, trông như vừa được lôi ra từ một thùng bột mì, khiến cả đoàn làm phim bật cười. Đội ngũ sản xuất vô cùng xa hoa, đầu tư 300 triệu nhân dân tệ để xây dựng một thung lũng Vạn Yêu, rộng 50.000 mét vuông trong những khu rừng nguyên sinh ở Vân Nam và Quý Châu. Chiếc váy hoa đào màu hồng của Đàm Tùng Vận được thêu tỉ mỉ 288 bông hoa đào bởi một nghệ nhân thêu ở Tô Châu, xếp lớp với 7 lớp vải twin. Mỗi chuyển động của nó trông như thể những cánh hoa nhỏ đang bay xuống. Áo choàng đen của Hầu Minh Hạo được trang trí bằng các họa tiết ma quỷ thêu bằng chỉ bạc xung quanh viền, khá nặng, buộc anh ta phải giữ tư thế khom lưng. Điều này thực sự phù hợp hơn với hình tượng ma vương của anh ta. Cốt truyện của Sao Tiêu Dao sao cũng khác biệt so với thông thường. Bộ phim không bắt đầu bằng một câu chuyện trả thù cay đắng, mà là với Tiêu Dao, do Đàm Tùng Vận thủ vai, một cô bé tham lam mơ ước trở thành quan lại ở ma giới, vô tình lạc vào thung lũng vạn quỷ và đánh thức Hồng Diêm. Do Hậu Minh Hao thủ vai vua ma giới, hai người bị trói buộc với nhau để tìm kiếm suối ngọc. Tiêu Dao thường xuyên buông những lời tán tỉnh xến xúa với Hồng Diêm. Ngài đã từng có người yêu chưa? Ngay cả một con quỷ cũng được. Ban đầu, Hồng Diêm giữ thái độ lạnh lùng, nhưng sau đó bị ảnh hưởng, ánh mắt thậm chí còn thoáng chút tình cảm khi chứng kiến những trò hề của Tiêu Dao. Bộ phim cũng có nhiều vụ án theo từng tập, chẳng hạn như vụ án rừng sương mù, không tập trung vào sự đáng sợ của những con quái vật, mà tập trung vào việc con người vì lòng tham đối với những mảnh suối đã dùng đến thủ đoạn lừa bịp trở nên tham lam hơn cả chính những con quái vật. Những vụ án này giống như những tấm gương phản chiếu những ham muốn trong bản chất con người. Vai diễn khách mời của Triệu Lệ Dĩnh trong vai Huyền Cơ, dù thời lượng xuất hiện hạn chế, vẫn gây ấn tượng mạnh. Cô cố tình giảm 3 kg và thậm chí thay đổi cả cách thoại, thêm vào đó là một nụ cười lạnh lùng. Cô ấy làm chủ toàn bộ cảnh quay chỉ bằng ánh mắt. Cô và Đàm Tùng Vận có một cảnh quay mang tên Cuộc đối đầu tại phế tích Côn Luân. Một người mặc đồ trắng, một người mặc đồ đen, một người dùng sáo ngọc, người kia dùng năng lượng đen. Họ quay cảnh này chỉ trong 2 lần, và sau khi quay xong, Triệu Lệ Dĩnh thậm chí còn ôm Đàm Tùng Vận nói rằng cô đã nắm bắt được tất cả cảm xúc của đối phương. Đạo diễn Từ Cơ Châu đã mang những kỹ thuật từ bộ phim Cơn Bão vào bộ phim này, tạo nên một cảm giác âm mưu chính trị đặc biệt mạnh mẽ. Rất ít nhân vật trong phim chỉ đơn thuần là tốt hay xấu. Ví dụ, trưởng lão của giáo phái Bất Tử do Kim Thế Kỷ thủ vai xuất hiện với vẻ ngoài thanh thoát và siêu phàm, nhưng lại đang âm mưu điều gì đó. Mỗi nhân vật đều có lý do riêng cho hành động của mình, họ không chỉ là những công cụ phục vụ cho nhân vật chính. Hiệu ứng đặc biệt cũng rất xuất sắc, với sự tham gia của ekip làm phim Sao Lang Thang Địa Cầu 2 sao. Ma thuật của Hồng Diêm được thể hiện bằng những luồng ánh sáng đỏ như máu, trong khi các đội hình của loài người được thể hiện bằng những lá bùa vàng, trực quan hóa hai chủng tộc đối lập. Ngoài ra còn có một cảnh quay tại Hồ Thanh Tẩy, nơi các bộ xương người và cáo được tái tạo. Cảnh này vô cùng chân thực và khá ấn tượng. Âm nhạc cũng không phải là những bài hát cổ trang truyền thống, âm thanh điện tử được sử dụng để tạo nên cảm giác huyền ảo của thế giới ma quỷ. Tiếng sáo do Đàm Tùng Vận chơi trong phim được một giáo viên từ Dàn nhạc Quốc gia Trung ương thu âm đặc biệt trong một hang động thật để thu được âm vang tự nhiên nhất. Ngay cả trước khi phát hành, bộ phim đã thu hút hơn 8 triệu lượt đăng ký trước, gần như làm quá tải máy chủ. Vẻ ngoài tóc bạc của Đàm Tùng Vận và ánh mắt sắc bén, đầy ác độc của Triệu Lệ Dĩnh đã trở thành hiện tượng lan truyền trên Douyin và Weibo.
CCTV8 thậm chí còn điều chỉnh khung giờ phát sóng giữa trưa cho bộ phim này, cho thấy tầm quan trọng của nó. Hậu Minh Triệu có một cảnh nhảy từ vách đá cao xuống, do chính anh thực hiện mà không cần diễn viên đóng thế. Áo choàng đen của anh ta tung bay trong gió, tạo nên một cảnh tượng đẹp mắt, nhưng không thể phủ nhận là nguy hiểm. Đàm Tùng Vận vào vai hai nhân vật, Tiêu Dao lanh lợi và công chúa Ninh An lạnh lùng. Cô ấy lập tức tạo được dấu ấn riêng bằng cách điều chỉnh độ cong của lông mày và những cử chỉ tinh tế. Đội ngũ đạo cụ đã chú trọng đến từng chi tiết nhỏ. Chiếc gương Côn Luân trong phim được các chuyên gia phục chế từ bảo tàng cung điện làm cho trông cổ kính hơn. Món trang sức bằng đồng trên eo của Hồng Diệp tuy đẹp nhưng thực chất nặng tới 3 cân, và Hậu Minh Hao đeo nó mỗi ngày quả là một kỳ tích. Hình ảnh mái tóc bạc của Đàm Tùng Vận trong Tiêu Dao đã gây sốt trên mạng, và nụ hôn định mệnh của cô với Hậu Minh Hao thậm chí còn gây ấn tượng với Triệu Lệ Dĩnh. Giữa sự mong chờ lớn lao, một nụ hôn nồng cháy đã đủ để xua tan cái lạnh của mùa đông. Ở cuối đoạn trailer mới được phát hành của bộ phim truyền hình giả tưởng Tiêu Dao của Đàm Tùng Vận và Hồng Diệp của Hậu Minh Hao ôm chặt lấy nhau trong ánh sáng và bóng tối lấp lánh, lời tỏ tình chân thành của cô: "Em đến đây để tìm anh, định mệnh của chúng ta là mãi mãi gắn bó với nhau", kèm theo một nụ hôn dịu dàng, ngay lập tức khơi dậy niềm đam mê của vô số người hâm mộ. Các cuộc thảo luận trên Weibo bùng nổ với những bình luận như "Cảm giác định mệnh này thật tuyệt vời", "Nước mắt của tôi cũng vô ích", và "Phản ứng hóa học giữa Đàm Tùng Vận và Hầu Minh Hạo thật đáng kinh ngạc, chỉ xem trailer thôi cũng khiến tôi muốn họ cưới nhau ngay lập tức". Những bình luận này đã tạo nên bối cảnh cho bộ phim được mong đợi nhất, sẽ ra mắt vào ngày 27. Đây không chỉ đơn thuần là một nụ hôn, nó chứa đựng vô vàn những đột phá và bất ngờ, đặc biệt là đối với nữ diễn viên chính, Đàm Tùng Vận. Sau nhiều năm hoạt động trong ngành, Đàm Tùng Vận đã khẳng định vị thế của mình là một nữ diễn viên hàng đầu, nhờ vào vẻ đẹp trẻ trung bất khả chiến bại trong With You, sự hiện diện ấm áp và chữa lành của Lee Chiên Chiên trong Go Ahead, và nét duyên dáng kỳ lạ của Joan Jingxia trong Under the Power. Vẻ ngoài trẻ trung đặc trưng và diễn xuất tự nhiên, giàu cảm xúc đã mang lại cho cô sự nổi tiếng vô cùng lớn. Tuy nhiên, điều này cũng trở thành một gánh nặng ngọt ngào. Vai diễn Serial là một cuộc phiêu lưu táo bạo và quyến rũ trong sự nghiệp diễn xuất của cô. Bộ phim truyền hình giả tưởng đầu tiên của cô, trong đoạn trailer, thoáng thấy mái tóc bạc trắng của cô đã hoàn toàn đảo ngược hình ảnh cô gái nhà bên quen thuộc trước đây. Mái tóc trắng như tuyết, kết hợp với đôi mắt lạnh lùng và kiên định, toát lên vẻ đẹp vừa mong manh vừa mạnh mẽ, khiến người xem phải thốt lên: "Đây có thực sự là Đàm Tùng Vận mà tôi biết, cô ấy đa tài quá", và "Mái tóc bạc trắng này thật tuyệt vời". Sự kết hợp giữa vẻ lạnh lùng và sự mong manh thật sự rất cuốn hút. Điều ấn tượng hơn nữa là thử thách to lớn khi cô phải đóng hai vai diễn. Một khoảnh khắc, cô là Tiêu Dao, một cô gái bán yêu vừa đến thung lũng vạn yêu, đôi mắt lấp lánh sự tò mò về những quả cầu linh hồn bay lượn, ngây thơ và đáng yêu. Khoảnh khắc tiếp theo, cô hóa thân thành Ninh An, một công chúa loài người cao quý, xa cách và sắc sảo, giọng nói trầm ấm, ánh mắt sắc bén tỏa ra vì chất khó gần, hoàn toàn trái ngược với con người trước đây của cô. Sự tương phản cực độ này không chỉ tạo ra tác động thị giác mà còn là một bài kiểm tra toàn diện về kỹ năng diễn xuất của cô. Khả năng kiểm soát tinh tế biểu cảm khuôn mặt và biến tấu giọng nói của Đàm Tùng Vận đã thổi hồn vào cả hai nhân vật, tạo niềm tin cho khán giả về màn trình diễn của cô trong loạt phim chính. Nhiều người cho rằng cô đã chứng minh mình không chỉ là một nữ diễn viên mặt trẻ con, cô là một nghệ sĩ thực thụ dám đột phá và theo đuổi sự xuất sắc. Hầu Minh Hạo, bạn diễn của Đàm Tùng Vận, cũng là một ngôi sao đang lên được mong đợi. Chuyển từ thần tượng chương trình tìm kiếm tài năng sang diễn viên, anh dần xây dựng được danh tiếng và sự nổi tiếng với những màn trình diễn xuất sắc trong các bộ phim như Sao khi chúng ta còn trẻ sao và Sao người bảo vệ trái tim sao. Vai diễn Ma Vương, Hồng Diệp trong Sao Tiêu Dao sao của anh là một nhân vật vô cùng đa chiều. Anh sở hữu cả khí chất uy quyền và tài năng chiến lược của một vị vua, cũng như những thăng trầm và sự cô đơn của một người từng trải. Trong trailer, sự dịu dàng và kiềm chế trong ánh mắt của anh khi nhìn Tiêu Dao cùng với khí chất mạnh mẽ khi đối mặt với kẻ thù, tất cả đều thể hiện sự căng thẳng diễn xuất đáng chú ý. Cư dân mạng đã hết lời khen ngợi sự kết hợp giữa anh và Đàm Tùng Vận là sự kết hợp hoàn hảo giữa ngoại hình và tài năng, nhận xét về phản ứng hóa học mạnh mẽ trên màn ảnh và những tia lửa tình yêu giữa hai người, khiến câu chuyện tình yêu xuyên chủng tộc này trở nên vô cùng thuyết phục. Nếu sự đột phá của các diễn viên khơi dậy sự mong chờ, thì đội ngũ quyền lực đứng sau Sao Tiêu Dao sao chính là sự đảm bảo rằng bộ phim này chắc chắn sẽ thành công. Tên của Tiêu Dao được liệt kê nổi bật trong vai trò nhà sản xuất, là một nữ diễn viên tiên phong và tiếp tục dẫn đầu kỷ nguyên phim truyền hình giả tưởng lấy nữ chính làm trung tâm với các tác phẩm như Sao Hành trình của Hoa sao, Sao Công chúa sứ giả sao và Sao Huyền thoại Hao Lan sao. Sự am hiểu và khả năng kiểm soát thể loại này của Tiêu Dao là không thể phủ nhận trong ngành. Việc cô chuyển từ vai trò diễn viên sang vai trò nhà sản xuất cho Sao Tiêu Dao sao chính là minh chứng cho tài năng của cô. Một cư dân mạng bình luận:
Triều Lệ Dĩnh chính là đỉnh cao của phim truyền hình giả tưởng, với cô ấy làm nhà sản xuất, kịch bản và khâu sản xuất hoàn toàn được đảm bảo. Sự tin tưởng này xuất phát từ con mắt tinh tường của cô trong việc lựa chọn dự án và sự tôn trọng dành cho diễn xuất. Sự tham gia của cô thể hiện yêu cầu khắt khe về chất lượng kịch bản và tiêu chuẩn sản xuất, đảm bảo với khán giả rằng bộ phim này sẽ không làm thất vọng thể loại giả tưởng. Hơn nữa, đạo diễn là Từ Cơ Châu, người nổi tiếng với bộ phim hành động chống xã hội đen Đình Đám Sao Cơn Bão Sao. Một đạo diễn được biết đến với những chủ đề hiện thực và khắc họa phức tạp bản chất con người, nay lại chỉ đạo một bộ phim giả tưởng. Sự kết hợp này chắc chắn sẽ tạo nên một sức mạnh tổng hợp đáng kinh ngạc. Làm thế nào anh ấy có thể kết hợp ngôn ngữ điện ảnh hiện thực với một thế giới giả tưởng lãng mạn? Làm thế nào anh ấy có thể khám phá chiều sâu của nhân tính trong bối cảnh giả tưởng? Hiệu ứng đặc biệt tinh tế và bố cục điện ảnh trong trailer dường như đã hé lộ một số câu trả lời. Cư dân mạng bình luận, không ngạc nhiên khi hiệu ứng đặc biệt trông tuyệt vời như vậy, có một đạo diễn giỏi tạo nên tất cả sự khác biệt, và mong chờ đạo diễn Từ Cơ Châu mang đến điều gì đó mới mẻ cho phim truyền hình giả tưởng. Không chỉ là lãng mạn, sự kết hợp này chắc chắn đã mang lại cho Sao Seo Sao chiều sâu và chất lượng vượt trội so với các bộ phim tình cảm lịch sử thông thường. Bên cạnh hiệu ứng đặc biệt rực rỡ và dàn diễn viên nổi tiếng, cốt truyện chính của Sao Seo Sao cũng hấp dẫn không kém. Bộ phim được chuyển thể từ tiểu thuyết gốc, xây dựng một thế giới nơi con người và yêu quái cùng tồn tại và luôn đối đầu nhau. Nguồn gốc của mọi thứ đều hướng về Ngọc Suối, một dòng suối có thể khơi dậy dục vọng của vạn vật. Đàm Tùng vận vào vai cô gái trẻ, Tiêu Dao, người vô tình bước vào thung lũng vạn yêu quái hẻo lánh, giống như một viên sỏi nhỏ ném vào hồ nước sâu thẳm của dục vọng, khuấy động dòng nước mùa xuân của yêu giới. Cô gặp gỡ Hong Ye, vua yêu quái, do Hầu Minh Hạo thủ vai, một người hùng mạnh từng trải qua thế giới và hiểu rõ bản chất con người, nhưng lại gánh vác trách nhiệm nặng nề bảo vệ toàn bộ giống loài của mình. Trong những tương tác với Tiêu Dao, người vẫn không hề lay động bởi dục vọng. Trái tim băng giá của Hong Ye dần tan chảy, hai người tình cờ bị cuốn vào một loạt vụ án kỳ lạ, cùng nhau đối mặt với một kẻ thù mạnh mẽ và bí ẩn. Trong cuộc đấu tranh để được bảo vệ và chuộc lỗi, họ đã tạo nên một câu chuyện bi tráng về số phận vượt qua ranh giới loài. Phản ứng của thị trường là thước đo chân thực nhất. Chỉ trong vài ngày sau khi công bố ngày phát hành chính thức, số lượng đăng ký trước cho Sao Tiêu Dao Sao trên các nền tảng khác nhau đã vượt quá 1 triệu. Sự quan tâm trước khi phát hành này là một phiếu tín nhiệm từ khán giả. Niềm tin này cũng gắn liền với sự tận tâm của các diễn viên. Trước đây, sau khi hoàn thành quay phim 3 bộ phim truyền hình liên tiếp, Sao Tiêu Dao Sao, Sao Mi Mountain NC Sao và Sao Lan Siang Jugu Sao, Đàm Tùng Vận được nhận thấy đã giảm cân đáng kể, và vẻ ngôn việc tiêu tụy của cô trong những bức ảnh bị rò rỉ đã gây ra nhiều lo ngại cho người hâm mộ về sức khỏe của cô. Sau khi kết thúc quay phim, cô đã đăng một thông điệp hứa sẽ nghỉ ngơi thật tốt và thông báo về một buổi gặp gỡ người hâm mộ nhỏ sau 8 năm gián đoạn, nơi cô sẽ trình diễn hơn 30 bài hát cho người hâm mộ của mình. Thái độ kết hợp giữa sự chăm chỉ trong sự nghiệp với những phản hồi chân thành dành cho người hâm mộ đã tạo nên một mối liên kết cảm xúc sâu sắc hơn giữa cô và khán giả. Mọi người mong chờ Seo không chỉ vì cốt truyện hay mà còn để ủng hộ một nữ diễn viên tận tâm và giàu lòng trắc ẩn.